Nếu khoảng vài năm trước mà ai nói rằng Việt Nam sẽ trở thành nước nhập khẩu lúa gạo lớn thứ hai thế giới, chắc nhiều người sẽ phải bật cười. Không nhầm đâu, nhập khẩu chứ không phải là xuất khẩu. Bởi vì trong suy nghĩ của phần lớn người Việt Nam chính là vựa lúa, là quốc gia từ thiếu ăn đi lên trở thành cường quốc xuất khẩu gạo. Hình ảnh quen thuộc của đất nước là những cánh đồng bạt ngàn ở vùng đồng bằng sông Cửu Long, là ghe xuồng chở lúa chạy kín kênh rạch miền Tây, là các cảng xuất khẩu gạo đi khắp thế giới. Trong nhiều năm, Việt Nam luôn nằm trong nhóm những nước xuất khẩu gạo hàng đầu cùng với Thái Lan và Ấn Độ. Có giai đoạn gạo Việt Nam đi khắp châu Phi, Trung Đông, Đông Nam Á và thậm chí vào cả những thị trường khó tính. Bây giờ vẫn xuất khẩu gạo, nhưng bây giờ còn có thêm một xu hướng nữa, đó là Việt Nam nhập khẩu gạo, thậm chí nhập khẩu gạo rất nhiều. Theo dự báo của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ, Việt Nam nhập tới gần 4 triệu tấn lúa gạo mỗi năm và con số này là đứng thứ 2 trên thế giới, chỉ sau Philippines. Và Việt Nam chúng ta nhập khẩu lúa gạo vượt Trung Quốc, vượt Nigeria, vượt Liên minh châu Âu và Iraq. Đây đều là những cái khu vực hoặc là những nước nhập khẩu lúa gạo rất nhiều. Mấy nước kia thì dễ hiểu rồi. Ở Philippines hiện đang là nước nhập khẩu gạo lớn nhất thế giới, vì đây là một quốc gia mà dân số thì khá là đông, nhưng mà cái quỹ đất trồng lúa thì lại không quá lớn. Dân số Philippines thì đông hơn dân số Việt Nam một chút. Địa hình bị chia cắt thành hàng nghìn hòn đảo, nhiều vùng núi non nên không thể tạo ra những cánh đồng khổng lồ. Đó là của Philippines. Còn Trung Quốc thì cũng là một câu chuyện hoàn toàn khác. Đây là quốc gia sản xuất gạo hàng đầu thế giới, nhưng dân số hơn 1,4 tỷ người khiến nhu cầu lương thực khổng lồ, nên là mức sản xuất nội địa nhiều lúc vẫn chưa đủ dùng. Nhà nông con nên là miệng ăn núi lở. Nigeria thì lại đại diện cho một bài toán là dân số tăng quá nhanh. Đây là quốc gia đông dân nhất châu Phi với dân số đã vượt 230 triệu người và vẫn còn tăng rất nhanh. Và điều đáng chú ý là càng đô thị hóa, càng phát triển thì họ càng thích ăn gạo hơn. Trước đây nhiều vùng của châu Phi thì họ ăn kê, ăn sắn, ăn ngô và ăn những loại hạt địa phương. Nhưng khi mà đô thị hóa phát triển thì gạo trở thành loại lương thực tiện hơn, dễ nấu hơn và phù hợp với cuộc sống ở thành phố. Liên minh châu Âu thì nghe còn lạ hơn nữa, vì nhiều người nghĩ rằng là châu Âu giàu có thì chắc tự làm được mọi thứ. Nhưng khí hậu châu Âu không thực sự lý tưởng cho cây lúa nước giống như ở Đông Nam Á. Iraq thì khắc nghiệt và bất ổn kéo dài. Vậy là chúng ta vừa điểm danh một vài anh hào nhập khẩu gạo hàng đầu trên thế giới. Tất cả đều có lý do của riêng mình. Phần lớn lý do liên quan đến việc tiêu dùng. Thế nhưng tại sao Việt Nam lại có ở đây? Tại sao lại có một câu chuyện nghe có vẻ ngược đời đến như vậy? Thật ra thì đây không phải là dấu hiệu cho thấy Việt Nam thiếu gạo. Ngược lại, nó phản ánh việc ngành lúa gạo Việt Nam đang thay đổi rất mạnh. Cái mà Việt Nam thiếu không phải là gạo để ăn, mà là thiếu một số loại nguyên liệu giá rẻ phục vụ cho việc chế biến, xuất khẩu, làm thức ăn chăn nuôi, làm bún bánh và làm công nghiệp thực phẩm. Và chính điều này đã khiến Việt Nam phải nhập khẩu gạo. Bản chất là loại gạo Việt Nam trồng hiện nay đã khác rất nhiều so với ngày xưa. Ngày xưa thì ưu tiên lớn nhất của Việt Nam là sản lượng, tức là trồng cái gì thì trồng, cứ trồng được nhiều là được. Bởi vì lúc bấy giờ là sau thời kỳ chiến tranh và bao cấp, đất nước từng trải qua giai đoạn thiếu ăn, nên mục tiêu quan trọng nhất phải là làm sao trồng được thật nhiều lúa, thật nhiều gạo, đủ để nuôi dân và rồi mới tính đến chuyện xuất khẩu. Thế nên các giống lúa năng suất cao được trồng khắp nơi. Đây là những loại dễ trồng, sản lượng cao, thu hoạch nhanh và giá rẻ. Nhưng mà thế giới hiện nay thì khác rồi. Người tiêu dùng ngày càng thích gạo thơm, gạo ngon, gạo sạch, gạo hữu cơ và gạo cao cấp. Và Việt Nam cũng nhận thấy điều này. Bán ít nhưng mà bán giá cao thì sẽ lãi hơn là cái việc bán nhiều mà giá thấp. Thế là những người nông dân đã chuyển mạnh sang những loại gạo có giá trị cao hơn rất nhiều lần. Có thời điểm gạo thường chỉ khoảng 400 đô một tấn, nhưng gạo thơm cao cấp lên đến 700 đến 1.000 đô một tấn, tức là lợi nhuận nó nhiều hơn hẳn. Và khi chuyện này xảy ra thì diện tích gạo phổ thông bắt đầu giảm mạnh. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, xã hội và nhu cầu tiêu dùng thì vẫn cần một lượng gạo phổ thông nhất định. Vậy thì bây giờ lấy cái này ở đâu ra? Ví dụ, bún, phở, bánh, thức ăn chăn nuôi, gạo công nghiệp thì cần gì dùng gạo ST25 đắt tiền. Vậy là đang xuất hiện khoảng trống nguyên liệu và doanh nghiệp Việt Nam phải đi nhập khẩu gạo. Nhập khẩu gạo ở đâu thì câu trả lời rất gần Việt Nam thôi, đó chính là Campuchia. Điều thú vị là hiện nay ngành lúa gạo Việt Nam và Campuchia đang gắn chặt với nhau, đặc biệt ở các tỉnh sát biên giới như là An Giang, Đồng Tháp, Long An, Kiên Giang. Đây là đang nói những cái đơn vị hành chính cũ. Chuyện thương lái doanh nghiệp Việt Nam sang Campuchia để thuê đất, đầu tư trồng lúa rồi đưa về Việt Nam đã không còn xa lạ nữa. Chúng ta sẽ thấy là cái khu vực này của Campuchia và cái khu vực của Việt Nam thì gần như nằm trong cùng một không gian nông nghiệp của đồng bằng sông Mekong. Chỉ khác một chỗ là nó bị chia cách bởi đường biên giới quốc gia. Còn dòng nước, phù sa, khí hậu, tập tính canh tác của đôi bên thì hầu như là vẫn hoàn toàn giống nhau, có rất nhiều điểm tương đồng.
nên việc kết nối sản xuất diễn ra khá tự nhiên. Lý do lớn nhất khiến Campuchia hấp dẫn nằm ở chi phí đầu tư đất đai. Ở đồng bằng sông Cửu Long hiện nay thì giá thuê đất nông nghiệp đã tăng mạnh sau nhiều năm, đất ngày càng khan hiếm và tập trung vào các hộ sản xuất lớn. Trong khi đó, nhiều vùng Campuchia vẫn là một nơi đất rộng và người không quá đông. Nhất là cái khu vực giáp Việt Nam thì đất vẫn còn rộng, dân cư thưa thớt và cái giá thuê thì nó rẻ hơn rất nhiều. Có nơi chỉ bằng 1/3, thậm chí 1/4 so với miền Tây của Việt Nam. Với những cái doanh nghiệp làm hàng chục nghìn hecta hoặc là thu mua quy mô lớn, chênh lệch này tạo ra khác biệt và lợi nhuận cực lớn. Đất ở đây không chỉ rẻ, Campuchia còn nhiều lợi thế, đó là đất vẫn còn tương đối màu mỡ do chưa khai thác quá dày đặc như một số khu vực của nước ta. Vì vậy cùng một giống lúa, chi phí đầu vào đôi khi thấp hơn nhưng năng suất thì vẫn khá tốt. Điều này khiến nhiều doanh nghiệp tính toán rằng nếu sản xuất ở Campuchia rồi đưa lúa về Việt Nam chế biến thì hiệu quả kinh tế sẽ hấp dẫn hơn nhiều. Thế là mô hình rất đặc biệt đã ra đời. Lúa được trồng ở trên đất Campuchia, nhưng mà giống lúa này là giống lúa từ Việt Nam. Phân bón thì cũng nhập từ Việt Nam, thuốc sâu cũng từ Việt Nam, thương lái từ Việt Nam thu mua, nhà máy từ Việt Nam sai sát, rồi lại xuất khẩu bằng hệ thống sang chính Việt Nam. Nói cách khác, Campuchia đang dần giống như một cánh đồng mở rộng của ngành gạo Việt Nam. Thế nên gọi là Việt Nam nhập khẩu, nhưng mà thực ra thì cũng là của người Việt Nam làm cả thôi. Và làm ở Campuchia ngoài lợi thế về đồng ruộng còn có một lợi thế nữa, đó là lợi thế về địa lý. Giả sử bây giờ mà phải nhập gạo từ Ấn Độ, Pakistan hay là Myanmar, giả sử thế đi, thì phải vận chuyển bằng đường tàu biển dài, chi phí thì sẽ cao hơn, thời gian thì mất nhiều hơn. Nhưng mà Campuchia thì nằm rất là gần Việt Nam, lúa gạo có thể đi bằng xe tải qua cửa khẩu cũng được, đi xà lan theo hệ thống sông Mekong cũng được, hoặc vận chuyển bằng đường thủy xuống thẳng miền Tây cũng được. Chi phí vận chuyển rõ ràng là thấp hơn nhiều. Vậy là nhập khẩu từ một nước nhưng mà lại thuận lợi không khác gì là di chuyển ở trong nước. Ngoài ra có một cái hay, đó là lúa và gạo Campuchia hiện còn được hưởng mức thuế nhập khẩu gần như bằng không khi vào Việt Nam. Điều này thì khiến nhiều doanh nghiệp càng thích nhập hơn. Bởi vì trong kinh doanh chỉ cần chênh lệch vài chục đô mỗi tấn là lợi nhuận đã khác biệt quá lớn rồi. Đặc biệt là với những doanh nghiệp xuất khẩu hàng trăm hàng nghìn tấn gạo mỗi năm, khoảng chênh lệch nhỏ này có thể biến thành hàng trăm tỷ đồng. Đó là lý do lúa gạo Campuchia chảy vào Việt Nam tăng mạnh trong những năm gần đây và khiến nhiều người bất ngờ khi thấy rằng Việt Nam vừa là cường quốc xuất khẩu gạo lại vừa nằm trong nhóm nhập khẩu gạo lớn nhất ở trên thế giới. Điều thú vị là mối liên kết này sẽ ngày còn mạnh mẽ hơn nữa trong tương lai khi Việt Nam ngày càng tập trung vào những cái loại gạo thơm, gạo chất lượng cao, vào những cái loại thương hiệu để xuất khẩu, để chế biến sâu. Thì lúc đó cái nhu cầu về gạo giá rẻ sẽ vẫn tiếp tục tồn tại. Và lúc đó Campuchia với những lợi thế như chúng ta nói từ đầu, với đất rộng, với chi phí thấp, gần biên giới cùng hệ thống sông Mekong để kết nối sẽ tiếp tục đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong chuỗi cung ứng lúa gạo của Việt Nam. Vậy thì cái chuyện này nó có lạ hay không? Chuyện này thì không lạ, bởi vì Việt Nam thực ra đang đi theo mô hình của nhiều cường quốc kinh tế. Đó là gì? Đó là nhập nguyên liệu và xuất hàng giá trị cao. Cái câu chuyện này rất phổ biến. Ví dụ chúng ta thấy Nhật Bản là gần như không có dầu mỏ nhưng vẫn là cường quốc công nghiệp vì họ nhập nguyên liệu rồi chế biến thành sản phẩm giá trị cao. Hay là Trung Quốc cũng nhập nhiều đấy chứ, họ nhập quặng sắt, đậu nành, dầu thô nhưng vẫn là cường quốc thép, cường quốc chế biến và công xưởng của thế giới. Việt Nam hiện cũng đang đi theo bài toán này tương tự với gạo. Điều này cho thấy là lợi nhuận của cái ngành gạo hiện đại không còn nằm ở việc là trồng lúa đơn thuần. Lợi nhuận còn nằm ở kho bãi, vận tải, thương hiệu, thị trường quốc tế. Thế là có những cái doanh nghiệp về lúa gạo có khi chẳng trồng một cái bông lúa nào nhưng vẫn lãi. Đó là lý do dù nhập rất nhiều, Việt Nam đồng thời vẫn là một cường quốc xuất khẩu gạo. Hai chuyện này thật ra không hề mâu thuẫn với nhau. Và ở đây chúng ta xuất hiện mối quan hệ khăng khít về mặt nông nghiệp giữa Việt Nam và Campuchia. Nhiều doanh nghiệp Việt Nam hiện dùng lúa Campuchia để phục vụ sai sát xuất khẩu của mình như đã nói. Nhưng ngược lại, Campuchia cũng phụ thuộc rất nhiều vào giống lúa, vật tư nông nghiệp, thương lái và cả nhà máy chế biến của Việt Nam, đang gắn rất chặt với nhau nền nông nghiệp của hai nước. Vậy là dòng sông Mekong bây giờ không chỉ chở phù sa nữa, mà gần như đang chở cả hàng tỷ đô la Mỹ của ngành gạo Đông Nam Á. Những đoàn xe tải chở lúa gạo qua biên giới, những xà lan chạy kín các tuyến sông miền Tây hay những nhà máy xay sát hoạt động suốt ngày đêm cho thấy cả khu vực đang vận hành rất trơn tru. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút like và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.